Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Để Đánh Machi nhé. Thì hôm nay mình lại sửa một cái mạch cho anh em thợ, mắc một cái lỗi của van phao. Mình sẽ sửa cho anh em và chia sẻ cho anh em xem là cái đời LG này khi gặp phải cái ban bệnh về phao này thì nó sẽ hư hỏng cái gì, và chúng ta sẽ kiểm tra những gì. Rồi, mình đã kết nối dây điện đầy đủ rồi. Ta sẽ cắm điện vào, ta sẽ thử xem là đấy, báo lỗi ngay. Anh em có nói là thay 2-3 cái phao này rồi mà vẫn không được thì đương nhiên chắc chắn là không phải hỏng phao rồi. Nếu hỏng phao các bạn thay 2-3 cái thì nó đã được rồi. Thì khóa cửa này. Thì trước tiên cái bệnh về phao thì đương nhiên là anh em biết rồi, thì chúng ta phải nắm được cái nguyên lý tuần tự. Đấy, ta cần kiểm tra những cái gì chứ không phải là chúng ta cứ bập vào cái là chúng ta không đo đếm gì cả, cứ thay không được thì để tính tiếp. Chúng ta sửa thì cũng phải biết kiểm tra xem là bệnh về phao thì chúng ta cần phải kiểm tra phao, kiểm tra dây dẫn, biết đo phao, biết kiểm tra dây dẫn này, có thể là hỏng mạch điện hoặc tiếp xúc rắc cắm, rất là nhiều lý do đúng không ạ? Rồi, đầu tiên mình cứ kiểm tra lại cái phao thì cẩn thận, thì còn tất nhiên là anh em thì cũng đã thay thử vài cái rồi, đương nhiên không được thì chắc là biết rồi. Rồi, để đo phao thì các bạn đã biết rồi, mình đã chia sẻ khá là nhiều video. Cái dòng LG cửa ngang này thì cái phao của nó cũng rất là bền, chỉ có cái dòng cửa trên ấy, môi trường sử ẩm thấp thì đôi khi ta sẽ bị hỏng phao. Thế còn về hỏng hay không hỏng thì đối với bệnh về phao thì chúng ta phải biết đo. Thì chúng ta sẽ đo thang đồng hồ cơ, chúng ta dùng thang 10K các bạn nhé. Chúng ta sẽ đo chân giữa, chúng ta đo chân giữa với một trong hai chân hai bên, chúng ta đo từng cặp một, đo và đảo chiều quay đo các bạn nhé. Đó, các bạn nhìn kim nó chỉ nháy lên một cái thôi. Đấy là đo sơ qua, thông thường là chúng ta sẽ đo như vậy để kiểm tra con tụ bên trong phao nó có bị rò gì hay không. Rồi, chúng ta đo và đảo chiều quay đo và kim nó nháy lên một cái xong là thôi là ok. Ok. Như vậy là hai con tụ hai bên là ok. Chúng ta đo quận điện. Đo quận điện của phao thì các bạn sẽ đo cho mình đấy. Đo thang x1 thôi. Đo quận điện thì chúng ta đo hai chân ngoài cùng. Ok, khoảng tầm 20 hơn 20 ohm là đúng rồi. Như vậy là về mặt phao ấy, thì chúng ta sẽ kiểm tra cho mình là cuộn điện này, cuộn điện ta đo thang x1, hai chân hai bên có điện trở, tức là không bị đứt cuộn điện này. Thứ hai chúng ta đo cho mình cái thang 10K, chân giữa với chân hai bên mà nó nạp xả tốt, chứng tỏ là con tụ bên trong là ok. Thì tạm thời cái phao coi như là ok. Còn đương nhiên anh em sửa thì đôi khi chúng ta phải thay thử. Rồi, bệnh phao thì vấn đề kiểm tra phao là ok này. Tiếp theo là chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái dây dẫn và tiếp xúc từ rác phao này về đến cái bo mạch xử lý của nó, xem là nó có gặp sự cố gì không. Thì nguyên nhân thì rất là nhiều nguyên nhân dẫn đến bệnh phao, có thể hỏng phao, hỏng dây, tiếp xúc rác cắm, rồi thì là mạch xử lý phao trên bo mạch. Rồi mình sẽ rút điện ra. Giặc khá là chặt luôn. Thì chúng ta quan sát rác cắm xem là có bị oxy hóa hay không. Ở đây thì mình nhìn thấy rác khá là sáng, kể cả cái rác cắm phao này cũng rất là sáng, chúng ta phải quan sát. Rồi chúng ta sẽ đo. Đấy là nguyên tắc trình tự chúng ta nên làm. Còn trong quá trình anh em làm thợ chúng ta thành thạo thì cái bước này nó rất là ngắn, rất là nhanh. Cái việc xác minh cơ bản này, đầu tiên mình sẽ đo cái dây trắng các bạn nhé. Mình hướng dẫn chi tiết cho anh em là chúng ta chưa nắm được, chúng ta tham khảo cái trình tự. Rồi ok, các bạn này thông là phải thông cái kim các bạn nhé. Chứ còn một số bạn đo thấy nó kim lên được thì tưởng là nó nhiều khi nó bị gì, dây điện nó bị kém. Ta đo là nó phải thông cái kim nhá. Dây trắng trước này. Ok chưa? Đấy, dây trắng. Chúng ta đo dây xanh. Ok này. Rồi chúng ta sẽ đo dây tím này.
Ok, như vậy là cả 3 dây trắng xanh tím đều là ok nhá. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ cấp điện và chúng ta sẽ đo cái điện áp ở cái rắc phao này. Ta sẽ bật nguồn lên. Đấy, nó báo lỗi luôn này. Mình sẽ đo dây trắng với dây xanh và dây trắng với dây tím. Chúng ta sẽ kiểm tra xem điện áp của nó ra sao này. Đầu tiên chúng ta đo trắng tím này, khoảng 4,5V. Trắng tím ta đo là khoảng 4,5V này. Ok, trắng tím 4,5V là thông thường thôi. Chỉ chân dây tím là dây về các bạn nhé. Thường là tín hiệu từ dây tím này là dây out rồi. Rồi chúng ta sẽ đo cho mình trắng xanh này. Đấy à, cột kìm à. Ồ, khoảng 10V các bạn ạ. Như vậy là chúng ta xác định là hư hỏng ở dưới mạch liên quan tới mạch rồi. Tại vì cái dây trắng xanh này là cái dây thường là dây in, thì thường chúng ta đo, nếu chúng ta rút phao ra chúng ta đo thì nó sẽ khoảng tầm gần như là không có điện áp. Thế còn cái dây trắng tím này nó khoảng 4,5V là đúng rồi. Thế anh em nào hay sửa chúng ta để ý thì nó sẽ biết ngay thôi. Đấy, cho nên đi sửa là phải rất hay để ý. Và nhớ thì chúng ta cũng mới có thể là khi đo vào cái chúng ta thấy nó khác là chúng ta phát hiện ra là nó hư hỏng ở đâu rồi. Đấy. Như vậy là cái dây trắng tím là hơn 4V là ok này. Dây trắng xanh là các bạn thấy là điện áp 10V, như vậy là không ổn rồi. Như vậy ta xác định là hư hỏng mo mạch rồi. Đó. Thì khi đi sửa thì anh em cũng phải biết kiểm tra sơ qua để chúng ta xác định là nó hư hỏng ở đâu để chúng ta khắc phục, chứ không phải ta cứ thay. Nhiều khi nó bị tiếp xúc dây rác chẳng hạn, chúng ta không có kỹ năng kiểm tra thì chúng ta cứ bổ vào sửa mạch hoặc bổ vào thay có khi nó lại được, như vài hôm nó lại bị. Rồi, như vậy là chúng ta xác định là hư hỏng liên quan tới bót mạch rồi. Thì mình sẽ nạy keo đây đi và chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra trực tiếp trên mạch điện. Bây giờ các bạn nhé, thì mình đã nạy keo đi. Đây, mình đã nạy keo đi và chúng ta sẽ quan sát. Rồi, thì cái IC phao ấy, người ta sử dụng là IC 4069 các bạn nhé. IC dán. Đó, IC 4069 này. Mình cũng chia sẻ cho các bạn luôn là các cái IC 4069 thì nó làm việc như nào. Thì đợt trước mình cũng đã chia sẻ cho anh em một cái video clip về nội dung cơ bản của một cái IC 4069 được ứng dụng ở trên các mạch máy giặt. Đấy, rồi mạch tổng hợp IC hen trên mạch máy giặt. Đây thì mình sẽ chia sẻ lại để cho anh em nào mà chúng ta vào sau chúng ta chưa nắm được, chúng ta tham khảo thêm. Thì về cơ bản thì IC 4069 á, thì người ta sử dụng IC này gọi là IC khuếch đại thuật toán, dùng để mục đích là dùng để chuyển đổi cái tín hiệu từ cái phao. Đấy, thì người ta có thể dùng phao 2 giây hoặc 3 giây các bạn nhé. Mục đích của người ta dùng để chuyển đổi cái tín hiệu của cái phao là một cái dạng sóng sin, dạng sóng sin ấy, chuyển qua IC khuếch đại thuật toán thì nó đưa ra một cái tín hiệu gọi là tín hiệu sóng vuông, gọi là tín hiệu số. Thì IC vi xử lý chúng ta nó chỉ làm việc với tín hiệu số thôi, cho nên là khi mà làm việc với tín hiệu tương tự thì nó sẽ không nhận dạng được, thì bắt buộc nó phải có một cái mạch khuếch đại và chuyển đổi. Đó, mục đích là như vậy thôi. Thì về cơ bản thì mạch IC 4069 thì người ta sử dụng có một nửa vế thôi. Thì như trên sơ đồ thì các bạn đã biết rồi. Thì phao của chúng ta là phao 3 giây đúng không ạ? Thì sẽ có một chân đi qua một điện trở 1,5K, sẽ đi về vào các chân số 10, chân số 12. Đấy, về cơ bản như vậy. Tất nhiên một số mạch người ta thiết kế sẽ có hơi khác một chút, tuy nhiên về cơ bản thì nó vẫn là như vậy. Một chân của phao thì đi qua một điện trở khoảng tầm 560 ohm, sẽ đi vào cái chân số 13 của IC. Chân 7 và chân 14 là chân cấp nguồn 5V cho IC các bạn nhé. IC để IC làm việc thì đương nhiên là cần phải có nguồn cấp là chân 7 là chân mát, và chân 5 sẽ là chân cấp nguồn VCC. Rồi, thế thì tín hiệu tần số out ra ở chỗ nào ạ? Thì đó là ra chân 8. Thì để đo tần số chúng ta sẽ đo, dùng đồng hồ đo tần số chúng ta sẽ đo chân 7, 8 ta sẽ xem tần số. Và thông thường thì đối với sử dụng phao 3 giây thì tần số nó sẽ rơi vào khoảng tầm, khi không có trạng thái không có nước, nó rơi vào khoảng tầm từ 25 đến 27 kHz. Nằm ngoài phạm vi này thì thường là tùy vào, tất nhiên là tần số bao nhiêu thì tùy thuộc vào các hãng người ta thiết kế. Đó, thế thì nằm ngoài khoảng này thì nó sẽ, vì xử lý nó không nhận dạng được là tín hiệu đang nằm ngoài vùng kiểm soát thì nó sẽ báo lỗi về phao. Đấy, trong trường hợp này chúng ta báo lỗi PE thì tất nhiên là vi xử lý sẽ nhận được cái tần số ngoài khoảng này rồi. Thì sau đây thì chúng ta sẽ tiến hành
Chúng ta sẽ đo xem tần số trên ao ra là bao nhiêu, nguồn cấp IC thì tần số ra là bao nhiêu, rồi chúng ta sẽ điều tra xem là các cái linh kiện về 1,5K 560 ohm về chân số 10, chân số 12, chân số 13 mà không vấn đề gì thì kết luận cuối cùng vẫn là hư hỏng liên quan đến IC thôi. Rồi, đấy là về dần giải thích cơ bản thì mình sẽ chia sẻ như vậy. Anh em nào mà chúng ta chưa nắm được chúng ta tham khảo thêm. Sau đây thì này mình sẽ đo đếm đông nguội trước. Đầu tiên rồi mình sẽ để cái đèn ngược ở phía dưới chân của IC, dưới bụng của IC thì chúng ta soi cho nó dễ. Các bạn chờ chút mình tắt đèn đi nhá. Tắt đèn thì tối quá. Rồi ok, tắt đèn thì nó tối quá chúng ta sẽ không nhìn được. Đầu tiên thì chúng ta sẽ sử dụng đồng hồ thang đo thông mạch để chúng ta kiểm tra cái dây dẫn xem nó kết nối về tới các vị trí ở đây chưa. Đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra cho mình xem là cái dây xanh và dây tím thì nó chạy về đâu. Đây các bạn nhé, thì chúng ta sẽ kiểm tra cho mình theo cái sơ đồ. Một cái dây sẽ đi qua điện trở là 1,5K và về chân số 10, chân số 12. Rồi, mình đang đo cái dây màu xanh này. Chúng ta sẽ đo xem là nó về chỗ nào. Đây các bạn nhé. Nó về qua một cái điện trở này. Đấy, các bạn thấy là mình đo được khoảng tầm không phải mấy ôm như vậy, dây thông tốt này. Rồi, chúng ta sẽ đo, mình sẽ zoom to cái này lên. Rồi, nó thông về chân con điện trở này các bạn nhé. Rồi, chúng ta sẽ đo con điện trở luôn. Xem là con điện trở tốt không. Điện trở thì các bạn phải ấn thang sang đo điện trở nhá. Rồi, điện trở là 1,476 kΩ. Như vậy là 1,5K là đúng rồi. Như vậy chân này chúng ta đang điều tra chân này. Tức là cái chân đi qua điện trở 1,5 này, về chân 10, chân 12. Rồi, điện trở đấy là 1,5. 1,47K tức là 1,5K rồi. Như vậy là ok các bạn nhá. Thì cái tín hiệu chân này nó vào chân số, ở trên cái mạch Y này thì mình đang nhìn thấy là nó vào chân số 9 này, chân số 10 này, chân số 12, chân 11 bỏ trống này. Rồi chúng ta sẽ điều tra tiếp theo cái dây màu tím. Chúng ta sẽ kiểm tra cái dây màu tím, còn dây trắng thì nó là dây mát rồi các bạn nhé. Trắng thì nó là dây mát rồi, ta sẽ đo dây tím. Dây tím ta sẽ đo xem nào. Chúng ta sẽ đo thông mạch. Rồi, thông về con điện trở này rồi. Như vậy nó về điện trở này là dây điện cũng tốt đúng không ạ? Rồi, mình sẽ đo con điện trở đấy luôn. (556,8 ohm). Tức là ok. Đấy, nó sẽ chân còn lại, một chân nó sẽ đi qua điện trở khoảng tầm 560 ohm các bạn nhé. Về chân số 10, về chân số 13 này. Đấy các bạn nhé, là nó thông chân này về chân số 13 của IC này. 556,7 ohm. Ok chưa? Rồi, như vậy là hai điện trở đầu vào khá là ok. Rồi, bước tiếp theo thì chúng ta sẽ đo cho mình, chúng ta sẽ cắm điện vào. Chúng ta sẽ phải cắm điện và cắm phao trả vào. Ta sẽ cắm cái phao vào các bạn nhé. Chúng ta sẽ đo điện và chúng ta sẽ đo cho mình cái chân 8, chân ao. Rồi, để đo điện thì mình sẽ phải cắm giả cái dây làm việc với cái bo điều khiển này. Khá là nhiều dây dựa và khá là chật. Rồi, chúng ta sẽ sử dụng đồng hồ đo thang tần số để chúng ta đo cho mình chân 7, chân 8.
Các bạn thấy là tần số đang là bao nhiêu đây ạ? Đây, mình sẽ đo cẩn thận các bạn nha. Đó, các bạn thấy là cái tần số ở cái chân ao là không ổn định, lung ta lung tung, lúc thì mấy chục ca. Nó do cái kia nó nháy. Đấy, các bạn thấy là tần số nó linh ta linh tinh. Tuy nhiên là đều nằm ngoài khoảng các bạn nhé. Tần số mình đo thì tuy là nó không ổn định, nhưng tuy nhiên là nó nằm ngoài khoảng 25 đến 27 kHz. Rồi thì mình vừa kiểm tra từ dây dẫn về phao qua các linh kiện điện trở để vào IC4069 mà đều ok, tức là từ dây dẫn từ đây mà chạy qua các điện trở về cho các chân này đều ok, thì như vậy điện trở không hỏng phao ta đo rồi. Vậy ta kết luận là có thể là hư hỏng IC phao. Ta sẽ kiểm tra nguồn cấp IC phao, quên mất mình không kiểm tra nguồn cấp. Ta phải đo nguồn cấp. Ta sẽ đo chân 7 và chân số 14. 4,99V các bạn nhé, tức là 5V là ok. Rồi, sau vậy khi thanh tra như vậy mà không vấn đề gì thì chúng ta sẽ tiến hành thay IC thôi. Đây rồi các bạn nhé, thì mình đã nhấc IC ra rồi. Nhấc IC ra và chúng ta phải làm sạch sẽ cái vị trí để chúng ta chuẩn bị hàn. Rồi, ok. Thì IC4069 mà hãng LG người ta sử dụng á, thường cái con nó rất là to. Rồi nhá, thường cái con nó khá là to. Đấy, vẫn là 4069 nhưng cái bản nó khá là to. Thì mình sẽ thay thế bằng một con 4069. Mình sẽ gỡ ở cái mạch khác ra. Thì ở các mạch khác thì người ta sử dụng bộ IC dán là 4069 thì nó nhìn nó khá là nhỏ gọn, nó bé hơn con LG rất là nhiều. Đó thì nếu không có thì chúng ta cứ lấy của hãng khác ta thay được, miễn là đúng 4069 các bạn nhé. Còn nếu bạn nào muốn lấy con to đúng nguyên bản như LG thì chúng ta có thể lấy ở cái mạch cửa trên của LG này, mạch mono cũng có các bạn nhé. Nó sử dụng linh kiện dán thì đều là giống nhau. Đấy, thứ hai là mạch cửa ngang, hoặc là chúng ta có thể lấy ở cái mạch IC công suất của Sanyo D900HT hoặc những cái dòng gì đấy là nó sử dụng con IC hen, IC tổng hợp các tín hiệu hen ấy, thì nó dùng con 4069 nó bản to như này. Rồi mình sẽ thay thế con nhỏ nhỏ này vào. Rồi con to nó ta sẽ để vào đây. Đây rồi các bạn nhé. Thì mình đã thay con IC4069 nhỏ hơn vào đây rồi. Rồi không chạm chập gì. Đây các bạn nhé, mình đã thay con bé hơn. Còn con của máy mình đang để đây. Rồi mình sẽ cắm điện vào. Chúng ta sẽ thử xem là nó thay đổi gì không sau khi chúng ta đã thay thế IC. Rồi mình sẽ cắm rắc phao vào này. Ok, mình sẽ cắm điện vào. Rồi chúng ta sẽ tiến hành đo điện áp rắc phao trước. Chúng ta sẽ đo dây trắng tím này. Trắng tím lúc đầu chúng ta đo vẫn 4V rưỡi, vẫn 4V rưỡi đúng không? Ok này. Ta sẽ đo dây trắng xanh này. Trắng xanh. Rồi, như vậy trắng xanh là hiện tại đo là không lên điện áp gì. Lúc nãy ta đo lên khoảng tầm 10V đúng không? Rồi, không lên áp gì. Bây giờ chúng ta sẽ đo cho mình ta sẽ đo tần số. Ta sẽ cắm phao vào. Rồi, chúng ta sẽ cắm phao vào. Chúng ta sẽ đo cái tần số ở chân 8 xem nào. Chúng ta sẽ đo tần số. Lúc trước chúng ta đo tần số là nó cứ nhảy linh ta linh tinh đúng không? Rồi chúng ta sẽ đo tần số chân 78 của IC nhé. (25,62)
25 đến 27 là ok rồi. 25,62. Đấy, chúng ta cứ đo đi đo lại vài lần thì cũng vẫn là 25,62 các bạn nhé. Lúc trước chúng ta đo thì mỗi lần chúng ta đo vào nó lại ra một cái tần số linh ta linh tinh đúng không ạ? Rồi 25,62. Đây rồi. Đâu cái sơ đồ mình đến đâu rồi? Đây các bạn nhé. Chúng ta đo chân nào đó là chân 8, chúng ta đo chân 7 chân 8, tần số nó khoảng tầm từ 25 đến 27 kHz là ok. Đây, chúng ta đo như vậy là ok rồi nhá. Như vậy là cắm phao vào được rồi đấy các bạn ạ. Rất là đơn giản đúng không? Đấy các bạn thấy chưa? Mình đo lại là 25,61 đến 25,62 đúng không? Đấy. Chúng ta đo đi đo lại thì nó vẫn chỉ vậy thôi. Rồi ok. Mình sẽ thử luôn. Ta sẽ giờ mình đã cắm phao rồi. Hết báo PE chưa? Lại báo lỗi TE. TE này là lỗi của cái sensor nước nóng các bạn nhé. Chờ một chút mình sẽ lấy sensor cắm. Rồi, mình đã cắm sensor, chúng ta sẽ bật lại này. Riêng vấn đề về cảm biến và sensor thì các bạn không cần, chỉ cần bật nguồn lên cho nó là nó mà bị lỗi là nó lỗi ngay. Ok rồi đúng không ạ? Đó, hết báo lỗi PE rồi. Như vậy là cái bệnh PE là đã xong rồi. Ok, không có vấn đề gì đúng không? Như vậy là ngon lành rồi. Rồi mình sẽ cho nó chốt khóa cửa thử xem nào. Nhả khóa rồi. Ok. Rồi các bạn chờ chút để mình sẽ kết nối motor vào và chúng ta sẽ thử xem là chức năng vắt nó hoạt động ok chưa. Đây các bạn nhé, chúng ta sẽ xem là cái bơm xả này nó chạy vào cái motor nó có chạy không. Rồi. Chúng ta sẽ chọn chức năng vắt luôn. Rồi, xả đã chạy ok và động cơ đã khởi động. Như vậy là mình đã sửa xong cái ban bệnh lỗi PE rồi các bạn nhé. Rồi thì video cũng khá là dài rồi thì mình cũng xin kết thúc cái video tại đây và cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi video clip này của mình và xin chúc tất cả các bạn chúng ta sẽ sửa chữa thành công ban bệnh tương tự như vậy và hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo mình nhé. Thân ái chào các bạn.